Có hơn 8,2 tỷ người đang sinh sống trên trái đất. Thế giới có trên dưới 200 quốc gia, hơn 5.000 nhóm dân tộc và khoảng 7.000 ngôn ngữ khác nhau. Có những dân tộc chỉ có vài trăm người, thậm chí vài chục người đang đứng trước nguy cơ biến mất mãi mãi. Nhưng ở chiều ngược lại, cũng có những dân tộc đông đến mức nếu tách riêng thành một quốc gia, họ vẫn nằm trong nhóm đông dân nhất trên hành tinh. Đáng kinh ngạc hơn, dân tộc đứng đầu danh sách có quy mô khoảng 1,4 tỷ người, tức khoảng 17% dân số thế giới. Nói một cách dễ hiểu, cứ khoảng 6 người trên trái đất thì có một người thuộc dân tộc này. Họ đã tạo nên những nền văn minh đồ sộ, những đế chế kéo dài hàng nghìn năm và ngày nay vẫn đang ảnh hưởng mạnh mẽ đến kinh tế, văn hóa cũng như chính trị toàn cầu. Vậy đâu là 5 dân tộc đông dân nhất thế giới? Chúng ta sẽ cùng đi ngược bảng xếp hạng từ vị trí thứ 5 cho đến ngôi đầu. Còn người Kinh thì sao? Đứng ở vị trí nào? Ở vị trí thứ 5 đó là người Yamato, dân tộc chiếm khoảng 97 đến 98% dân số Nhật Bản. Tổng số người Yamato hiện nay vào khoảng 120 triệu người, gần tương đương với toàn bộ dân số nước Nhật. Điều thú vị là Nhật Bản không phải quốc gia quá đông dân nếu so với Trung Quốc hay Ấn Độ. Dân số nước này hiện chỉ hơn Việt Nam khoảng hơn 20 triệu người. Thế nhưng điều khiến người Yamato đặc biệt lại nằm ở mức độ đồng nhất hiếm thấy. Ở Nhật Bản, từ Hokkaido ở phía Bắc cho đến Kyushu ở phía Nam, chúng ta sẽ thấy phần lớn người dân đều sử dụng cùng một ngôn ngữ, có nền giáo dục tương tự, chia sẻ những phong tục gần như là giống nhau y hệt và cùng chịu ảnh hưởng từ một hệ giá trị đã được duy trì suốt hàng nghìn năm. Đây là điều mà rất ít quốc gia đông dân trên thế giới làm được. Thực ra, Nhật Bản vẫn có những dân tộc khác như là người Ainu ở Hokkaido hay là người Ryukyu ở Okinawa. Tuy nhiên, quy mô của những cộng đồng này chỉ chiếm tỷ lệ rất nhỏ. Vì thế, người Yamato gần như trở thành hình ảnh đại diện của cả đất nước mặt trời mọc. Điều thú vị hơn nữa là sức ảnh hưởng của người Yamato vượt xa con số 120 triệu dân. Anime, manga, sushi, ramen, kimono hay văn hóa cúi chào đều đã trở thành những biểu tượng toàn cầu. Có thể nói đây là một trong những dân tộc có quyền lực mềm lớn nhất trên thế giới. Nếu tính riêng về dân số, người Yamato đứng thứ 5, nhưng xét về mức độ lan tỏa văn hóa, họ chắc chắn thuộc nhóm dẫn đầu. Đống dân thứ 4 trên hành tinh đó là người Punjabi. Rời Đông Á chúng ta đến Nam Á và đó là người Punjabi. Hiện nay cộng đồng này có khoảng 150 đến 170 triệu người, sinh sống chủ yếu tại vùng Punjab trải dài giữa Ấn Độ và Pakistan. Tên gọi Punjab thì lạ, nhưng thực chất xuất phát từ tiếng Ba Tư, ý nghĩa là vùng đất của 5 dòng sông. Chính 5 con sông lớn đổ từ dãy Himalaya xuống đã tạo nên một vùng đồng bằng màu mỡ bậc nhất của châu Á. Người Punjabi nổi tiếng với tính cách cởi mở, hào sảng và rất là chăm chỉ. Họ là lực lượng sản xuất nông nghiệp chủ lực của cả Ấn Độ và Pakistan. Chỉ riêng bang Punjab của Ấn Độ đã đóng góp tỷ lệ rất lớn sản lượng lúa mì và gạo cho cả nước, nên thường được gọi là vựa bánh mì của Ấn Độ. Không chỉ mạnh với nông nghiệp, người Punjabi còn nổi tiếng trên khắp thế giới bởi tinh thần kinh doanh. Khi làn sóng di cư diễn ra mạnh mẽ trong thế kỷ 20, hàng triệu người Punjabi đã đến Anh, Canada, Mỹ, Úc và nhiều quốc gia khác để lập nghiệp. Ngày nay tại Canada, người Punjabi là một trong những cộng đồng nhập cư đông và thành công nhất. Không ít chính trị gia, doanh nhân và vận động viên nổi tiếng của Canada có gốc gác Punjabi. Một điểm đặc biệt khác là dân tộc này gắn liền với sự ra đời của đạo Sikh vào thế kỷ thứ 15. Hình ảnh những người đàn ông đội khăn xếp để râu dài và luôn mang theo biểu tượng tôn giáo đã trở nên quen thuộc ở nhiều nơi trên thế giới. Tuy nhiên không phải tất cả người Punjabi đều thuộc đạo Sikh. Nhiều người theo Hồi giáo hoặc Ấn Độ giáo, phản ánh lịch sử lâu dài và đa dạng của dân tộc này. Dân tộc đông dân thứ 3 trên thế giới đó là người Bengal. Nếu người Punjabi khiến nhiều người bất ngờ thì dân tộc đứng thứ 3 còn gây choáng ngợp hơn. Người Bengal có quy mô khoảng 270 đến 300 triệu người. Nghĩa là nếu người Bengal lập thành một quốc gia riêng, họ vẫn sẽ thuộc nhóm một trong những nước đông dân nhất trên thế giới, chỉ đứng sau Ấn Độ, Trung Quốc và Mỹ. Người Bengal sống chủ yếu ở Bangladesh và bang Tây Bengal của Ấn Độ. Tên của bang này cũng đã nói ra cái quy mô của dân tộc này rồi. Điều thú vị là họ bị chia thành hai quốc gia bởi đường biên giới hiện đại, nhưng vẫn nói cùng một ngôn ngữ, có nhiều nét văn hóa y hệt nhau và có nguồn gốc từ vùng châu thổ Bengal nổi tiếng. Họ sinh sống trên vùng đồng bằng được tạo nên bởi 3 hệ thống sông khổng lồ là sông Hằng, sông Brahmaputra và sông Meghna. Hàng nghìn năm qua, phù sa từ dãy Himalaya liên tục bồi đắp nên một vùng đất màu mỡ đến mức mỗi năm có thể trồng nhiều vựa lúa. Điều đáng nể là dù dân số rất đông, người Bengal lại tạo nên một nền văn hóa cực kỳ phong phú. Họ có nền văn học lâu đời, âm nhạc đặc sắc và đặc biệt là niềm tự hào về tiếng Bengal. Đây là một trong số ít ngôn ngữ trên thế giới có ngày kỷ niệm riêng được Liên Hợp Quốc công nhận là Ngày Quốc tế Tiếng Mẹ Đẻ, bắt nguồn từ phong trào bảo vệ tiếng Bengal vào năm 1952. Người Bengal cũng nổi tiếng về trí thức. Nhà thơ đạt giải Nobel đầu tiên của châu Á, Tagore là một người Bengal.
Ông thậm chí còn viết lời cho quốc ca của cả Ấn Độ lẫn Bangladesh, một điều gần như không có trên tiền lệ của thế giới. Ngày nay, dù còn nhiều khó khăn về thiên tai và biến đổi khí hậu, người Bengal vẫn là một trong những cộng đồng đông đảo, chăm chỉ và có bản sắc mạnh mẽ nhất trên hành tinh. Đông dân thứ hai trên thế giới đó là người Ả Rập với quy mô khoảng 450 cho đến 500 triệu người. Khác với nhiều dân tộc khác chỉ tập trung trong một quốc gia, người Ả Rập trải dài trên hơn 20 quốc gia, từ bờ Đại Tây Dương của Maroc, Algeria, Tunisia đi qua Ai Cập, Jordan, Syria, Iraq cho đến bán đảo Ả Rập với Ả Rập Xê Út, Qatar, UAE và Oman. Nếu đo từ Maroc ở cực Tây đến Oman ở cực Đông, khoảng cách lên đến hơn 7.000 km, tương đương quãng đường từ Hà Nội sang tận Alaska nếu đi theo đường chim bay. Thế nhưng ở khắp vùng đất rộng lớn ấy, hàng trăm triệu người vẫn sử dụng tiếng Ả Rập và chia sẻ nhiều giá trị văn hóa chung. Điều này khiến nhiều người nhầm rằng người Ả Rập là một dân tộc hoàn toàn thống nhất. Thực tế đây là một cộng đồng rất đa dạng. Người Ai Cập, người Maroc, người Iraq hay người Yemen có ngoại hình, giọng nói, ẩm thực và lịch sử khác nhau. Tuy nhiên họ được gắn kết bởi tiếng Ả Rập, văn hóa Ả Rập và phần lớn cùng theo Hồi giáo. Chính ngôn ngữ đã tạo nên sức mạnh đặc biệt của cộng đồng này. Tiếng Ả Rập hiện là một trong những ngôn ngữ được sử dụng nhiều nhất trên thế giới, đồng thời là một trong 6 ngôn ngữ chính thức của Liên Hợp Quốc. Mỗi ngày có hàng trăm triệu người đọc báo, xem TV và giao tiếp bằng tiếng Ả Rập. Ngày nay, người Ả Rập có ảnh hưởng lớn nhờ vị trí địa lý và tài nguyên tự nhiên của mình. Khu vực Trung Đông và Bắc Phi sở hữu một phần đáng kể trữ lượng dầu mỏ và khí đốt của thế giới. Với gần nửa tỷ người trải rộng trên 2, thậm chí một số ước tính là 3 châu lục, người Ả Rập không chỉ là một trong những cộng đồng đông dân nhất mà còn là một trong những cộng đồng có ảnh hưởng lớn nhất về tôn giáo, văn hóa và địa chính trị trên thế giới. Và đến đây, bạn đã đoán được dân tộc nào đông dân nhất thế giới hay chưa? Đó là dân tộc Hán. Dân tộc này bỏ rất xa bảng xếp hạng còn lại với quy mô khoảng 1,3 đến 1,4 tỷ người. Con số này lớn đến mức khó hình dung. Hãy thử so sánh một chút. Toàn bộ châu Âu hiện tại dân số khoảng 750 triệu người, nghĩa là chỉ riêng người Hán đã đông gần gấp đôi dân số của châu Âu. Người Hán cũng đông gấp khoảng 14 lần dân số Việt Nam và chiếm khoảng 17% dân số toàn cầu. Nếu bạn ra đường gặp 6 người bất kỳ trên trái đất thì trung bình sẽ có một người là người Hán. Dân tộc này chiếm khoảng 91% dân số Trung Quốc, nhưng không chỉ sống trong lãnh thổ Trung Quốc. Hàng chục triệu người Hán đã di cư ra nước ngoài trong nhiều thế kỷ và hình thành những cộng đồng rất lớn tại Singapore, Malaysia, Thái Lan, Indonesia, Mỹ, Canada, Úc cùng nhiều quốc gia khác. Riêng tại Singapore, người Hán, tức người Hoa, chiếm khoảng 3/4 dân số và giữ vai trò trung tâm trong nền kinh tế cũng như đời sống xã hội. Điều khiến nhiều người tò mò đó là tại sao người Hán lại đông đến mức vậy? Câu trả lời đầu tiên nằm ở địa lý. Nhìn vào bản đồ Trung Quốc, bạn sẽ thấy phía Tây là những dãy núi cao như Himalaya, các cao nguyên rộng lớn như Tây Tạng và nhiều sa mạc khô cằn. Trong khi đó phía Đông là vùng đất của những đồng bằng màu mỡ, được bồi đắp bởi hai con sông nổi tiếng là Hoàng Hà và Trường Giang. Hàng nghìn năm trước, khi nhiều nơi trên thế giới còn sống bằng săn bắt và hái lượm, cư dân ở hai lưu vực này đã biết trồng kê, trồng lúa và xây dựng những làng mạc đông đúc. Chính điều kiện tự nhiên thuận lợi ấy đã giúp dân số tăng rất nhanh. Khi có đủ lương thực, nhiều trẻ em sống sót hơn, nhiều làng mạc phát triển thành thị trấn rồi thành những thành phố khổng lồ. Qua hàng nghìn năm, quy mô dân số cứ thế nhân theo cấp số nhân. Yếu tố thứ hai đó là lịch sử thống nhất từ sớm. Từ hơn 2.200 năm trước, sau khi Tần Thủy Hoàng thống nhất Trung Quốc, các triều đại kế tiếp đã xây dựng một hệ thống hành chính tương đối thống nhất trên vùng lãnh thổ rộng lớn. Đó là lý do người Hán không chỉ đông vì sinh nhiều con, mà còn vì quá trình mở rộng và đồng hóa văn hóa diễn ra liên tục trong lịch sử. Nhiều dân tộc nhỏ ở miền Nam Trung Quốc sau hàng trăm năm đã sử dụng tiếng Hán, tiếp nhận phong tục Hán và dần được ghi nhận là người Hán. Không chỉ đông, người Hán còn tạo ra một nền văn minh có sức ảnh hưởng rất lớn. Giấy, thuốc súng, la bàn và kỹ thuật in, 4 phát minh nổi tiếng của Trung Hoa đều gắn liền với nền văn minh do người Hán phát triển. Nho giáo, thư pháp, trà đạo, gốm sứ, lụa, võ thuật hay ẩm thực Trung Hoa cũng lan tỏa đến nhiều quốc gia châu Á. Ngày nay, với nền kinh tế lớn thứ hai trên thế giới, ảnh hưởng của người Hán còn mạnh hơn nữa. Từ những nhà máy sản xuất khổng lồ, các tập đoàn công nghệ, mạng lưới đường sắt cao tốc dài nhất thế giới, cho đến những cộng đồng người Hoa làm ăn trên khắp toàn cầu. Tất cả đều góp phần khiến người Hán trở thành một trong những cộng đồng có sức ảnh hưởng lan tỏa bậc nhất trên hành tinh. Vậy còn dân tộc Kinh, hay đôi khi còn gọi là dân tộc Việt thì sao? Người Kinh hiện có khoảng 88 cho đến 90 triệu người, chiếm khoảng 85% dân số Việt Nam. Đây là dân tộc đông dân nhất trong 54 dân tộc của đất nước. Và nếu đặt lên bản đồ thế giới, đây cũng là một dân tộc rất đông. Dù không thể cạnh tranh với những dân tộc như là người Hán, người Ả Rập hay người Bengal, người Kinh vẫn thường được xếp vào nhóm khoảng 15 đến 20 dân tộc đông dân nhất trên hành tinh, tùy theo cách phân loại của từng tổ chức và các nhà nghiên cứu. Ngoài Việt Nam, hàng triệu người Kinh còn đang sinh sống tại Mỹ, Úc, Canada, Pháp, Đức, Nhật,
Hàn và nhiều quốc gia khác. Điều đáng chú ý là quy mô của người Kinh còn lớn hơn dân số của không ít quốc gia phát triển. Chẳng hạn người Kinh đông hơn toàn bộ dân số Đức và xấp xỉ quy mô dân số của những nước như là Iran hoặc Thổ Nhĩ Kỳ. Chính cộng đồng gần 90 triệu người này đã tạo nên một thị trường tiêu dùng lớn, lực lượng lao động dồi dào và giúp tiếng Việt trở thành một trong những ngôn ngữ có số người bản ngữ đông nhất trên thế giới. Đây cũng là nền tảng quan trọng để Việt Nam phát triển kinh tế, thu hút đầu tư và ngày càng có vị thế lớn hơn trong khu vực Đông Nam Á. Còn nếu chỉ nhìn trong phạm vi Đông Nam Á, quy mô của người Kinh càng trở nên ấn tượng hơn. Với khoảng 88 đến 90 triệu người như đã đề cập, người Kinh đông hơn rất nhiều so với các dân tộc lớn trong khu vực như người Thái khoảng 50 đến 60 triệu người, người Khmer khoảng 18 đến 20 triệu người, người Mã Lai khoảng 30 đến 35 triệu người. Chỉ có người Java của Indonesia là vượt người Kinh với khoảng 100 đến 110 triệu người và cũng là một trong những dân tộc đông dân nhất trên thế giới. Điều đó cho thấy người Kinh không chỉ là cộng đồng đông đảo của Việt Nam mà còn là một trong những dân tộc có quy mô lớn nhất toàn khu vực Đông Nam Á. Nhìn rộng hơn, trên thế giới hiện có hơn 5.000 nhóm dân tộc khác nhau nhưng chỉ có rất ít cộng đồng đạt quy mô trên 50 triệu người. Vì vậy, với quy mô của người Kinh thì đây là một lợi thế lớn. Bạn là người dân tộc nào có thể để lại ý kiến dưới phần bình luận. Nếu thấy thú vị, hãy nhấn nút đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video mới nhất. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.